Gần đến Tết Nguyên đán, bố mẹ cãi nhau, mẹ tức giận về nhà bà ngoại. Năm mới sắp đến, cần chuẩn bị gà cúng và bánh hấp. Để khách đến nhà còn mời cỗ, nếu không có gì thì bố rất xấu hổ. Điều quan trọng là bố suốt ngày đi làm, chưa khi nào động vào công việc bếp núc. Bố nhắm mắt lại, cắt tiết gà. Chỉ nghe một tiếng sẹt, bố sợ quá ném con gà ra xa. Bố sợ gà à? Bố không, bố có sợ gì đâu, chỉ là ném mạnh cho nó nhanh chết thôi. Dăm ba con gà này. Nói rồi bố đi vào bếp. Từ trước đến giờ, mẹ luôn là người làm bánh. Bố không biết gì hết, cũng thử nhào bột như thật. Tôi xén một miếng bột nhỏ ra ngoài. Mỗi lần mẹ nhào bột, tôi đều lấy một cục nhỏ, nặn thành hình mình thích. Sau đó sẽ cho vào nồi và hấp, chờ đợi tác phẩm ra lò. Lần này cũng như vậy, nhưng bột bố pha nhiều nước quá rất nhão, nên không thể tạo hình được. Tôi đành bỏ đá vào trong, tạo liên kết, rồi nặn thành hình cái bánh. Lúc bố bắt đầu hấp bánh, tôi cũng đặt bánh của mình vào cùng. Làm xong việc, bố đã rất mệt mỏi, chất đầy củi, sau đó đi ngủ. Lúc bố thức dậy, mở nồi bánh, lập tức bối rối. Bánh hấp trong nồi đã xẹp hết, chỉ còn thấy mấy miếng bột mỏng dính, chảy hết ra nồi, thậm chí không thể lấy nó ra. Chỉ còn chiếc bánh của tôi là có hình dạng. Bố cũng đã đói lắm rồi. Dù thế nào đi chăng nữa, là một cái bánh đã rồi tính tiếc. Tôi thấy bố chuẩn bị cắn cái bánh có viên đá, vội cản lại, nhưng bố đã ngăn tôi và nói: sao con lại keo kiệt với bố vậy? Bố đã làm việc cả ngày, cho bố cắn một miếng. Nói rồi bố cho cái bánh vào miệng. Sau đó là mỗi tiếng cạch, bố nhả ra, hai chiếc răng đã rụng. Bố đang rên rỉ đau đớn. Đột nhiên, con chó nhà tôi sủa ầm ĩ lên. Bố nén đau chạy ra kiểm tra, hóa ra con gà bị cắt tiết chưa chết. Nó chạy khắp sân làm máu vương vãi. Tôi thấy có gì đó không ổn, vội chạy vào bếp lấy con dao ra, bảo bố cắt tiết lại. Chẳng hiểu sao khi bố thấy con dao, rồi nhìn máu trên sân, bố liền ngã xuống đất bất tỉnh. Tôi bối rối không hiểu, đứng đó há hốc mồm ngơ ngác. Thật trùng hợp, lúc này mẹ tôi đã hết giận, nên đã trở về nhà. Mẹ thấy máu khắp mặt đất, bố thì nằm giữa vũng máu bất động. Tôi lại cầm con dao, mẹ đã hiểu lầm gì đó, sợ đến mức hét lên, lao đến tung cước và đá, khiến tôi văng ra xa. Mẹ lo lắng khóc rất to. Áp dụng kiến thức học trên tivi, hô hấp nhân tạo cho bố. Bác Hai nghe thấy tiếng hét chạy sang, bước vào thấy cảnh tượng này, cũng sợ hãi. Sau đó bố tôi đã được đưa đến bệnh viện, chỉ là do sợ máu nên ngất thôi. Quan trọng là nếu mẹ không về nhà, bố sẽ không gãy hai cái xương sườn. Do mẹ ấn ngực hô hấp nhân tạo cho bố, đã mạnh tay đè gãy mất xương sườn của bố. Nhưng điều khiến bác sĩ thắc mắc là răng của bố đã bị gãy như thế nào? Dùng miệng hô hấp mà gãy được răng à? Bố tôi lại phải nằm viện một thời gian.